Xin chào các bạn. Bạn đã bao giờ nghe đến chỉ số DXY chưa? Đây là một trong những cái chỉ số quan trọng giúp trader hiểu sức mạnh của đồng đô la và dự đoán xu hướng của thị trường. Trong video này, chúng ta sẽ cùng khám phá từ A đến Z về chỉ số DXY, từ khái niệm, cách tính, vai trò trong Forex đến cách sử dụng nó trong chiến lược giao dịch. Nếu bạn là người mới, đừng lo, tôi sẽ hướng dẫn bạn từng bước một. Chúng ta cùng bắt đầu ngay nhé. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Đầu tiên, chúng ta cùng tìm hiểu chỉ số DXY là gì. DXY hay còn gọi là US Dollar Index là chỉ số đo lường sức mạnh của đồng đô la Mỹ so với một rổ các đồng tiền lớn khác. Nó được tạo ra từ năm 1973 bởi Cục Dự trữ Liên bang Hoa Kỳ. Rổ tiền tệ ban đầu gồm 10 đồng, nhưng hiện tại còn 6 đồng chính, đó là đồng euro, đồng yên Nhật, đồng bảng Anh, đồng đô la Canada, đồng krona Thụy Điển và đồng tiền franc Thụy Sĩ. Chỉ số DXY được tính dựa trên tỷ giá hối đoái của 6 đồng tiền chính. Công thức tính của nó phức tạp một chút, tuy nhiên ở đây bạn chỉ cần hiểu nguyên lý cơ bản. Đó là khi cái đồng đô la nó mạnh lên so với rổ tiền này thì DXY tăng, ngược lại thì DXY sẽ giảm. Bảng tỷ trọng này cũng cho thấy là cái đồng euro có ảnh hưởng lớn nhất đến cái chỉ số DXY. Tiếp theo đó là đồng yên Nhật và đồng bảng Anh. Một câu hỏi đặt ra đó là tại sao DXY lại quan trọng đối với trader Forex? Bởi vì USD nó là một cái đồng tiền chi phối tới hơn 80% các giao dịch toàn cầu. Và DXY nó là một cái chỉ số để đánh giá sức mạnh của cái đồng đô la, cho nên nó sẽ là một cái thông tin ảnh hưởng rất là lớn đến cái quá trình giao dịch của chúng ta. Khi DXY tăng thì trader kỳ vọng là USD sẽ mạnh lên so với các cái đồng khác như là đồng euro, đồng bảng Anh. Ví dụ nếu bạn thấy DXY breakout xu hướng tăng mạnh thì cặp euro đô la có khả năng sẽ giảm. Ngược lại khi DXY yếu đi, các đồng tiền khác có thể sẽ tăng lên so với đồng đô la. Những cái thông tin này thì các bạn sẽ đặc biệt thấy rõ hơn đối với những cái cặp tiền trong đó có mặt cái đồng USD. Lấy ví dụ một số cặp tiền tệ chính bị ảnh hưởng bởi cái chỉ số DXY như thế này. Thứ nhất đó là cặp sản phẩm euro đô la. Thứ hai đó là đồng đô la yên Nhật. Thứ ba đó là cặp sản phẩm bảng Anh đô la. Thứ tư đó là đồng đô la Úc và đô la Mỹ. Thứ năm đó là đồng tiền Canada và đồng đô la. Và thứ sáu đó là cặp sản phẩm đô la đồng franc Thụy Sĩ. Ngoài ra thì bạn cũng có thể bắt gặp cái đồng đô la này trong một số những cái cặp sản phẩm khác như là vàng đô la, bạc đô la, vân vân. Về cách theo dõi cũng như là phân tích cái chỉ số DXY này thì với cái chỉ số DXY các bạn có thể theo dõi nó ở nhiều nơi. Các bạn đang giao dịch trên những cái sàn Forex thì các bạn có thể tìm hiểu trực tiếp cái sản phẩm này trên sàn Forex đó. Hoặc các bạn cũng có thể tìm kiếm cái thông tin về cái chỉ số DXY này trên TradingView. Đây là một cái nơi hỗ trợ rất là tốt những cái thông tin phục vụ cho cái việc giao dịch tài chính. Lấy ví dụ về cách xem cái chỉ số DXY này trên sàn IC Market. Thì để mở được cái tab sản phẩm DXY này các bạn mở giúp tôi cái phần Market Watch lên nhé. Và trong cái phần Market Watch này các bạn chuột phải lên trên đó này, các bạn chọn đến Symbol này. Nó sẽ hiện cái bảng này ra. Các bạn tìm giúp tôi đến cái mục sản phẩm đó là Future CFD. Và DXY thì nó nằm trong số những cái sản phẩm ở cái mục này. Các bạn kích đúp vào cái sản phẩm DXY này thì nó sẽ hiện DXY ra đây. Sau khi DXY nó đã hiện ra Market Watch rồi thì các bạn chuột phải lên trên đó, các bạn chọn vào Chart Window thì chúng ta sẽ mở được một cái tab sản phẩm DXY ra như thế này. Và từ đây thì các bạn sẽ có thể theo dõi và đánh giá được xu hướng sức mạnh của cái đồng đô la, xem là nó như thế nào, nó đang trong một cái xu hướng tăng hay là trong một cái xu hướng giảm. Ở trên các cái sàn giao dịch thì có những cái sàn nó đưa cái thông tin về chỉ số DXY này khá là đầy đủ. Tuy nhiên trên một số sàn thì cái thông tin về cái chỉ số DXY này nó không có nhiều dữ liệu. Chẳng hạn trên sàn IC Market thì các bạn thấy này, ở đây thì tôi đang để trong cái khung H4 nhé. Bây giờ tôi chuyển sang cái khung D1 để các bạn thấy rõ hơn. Đó. Thế thì khi mà tôi chuyển sang cái khung D1 thì các bạn thấy là cái biểu đồ nó dịch sang bên này rồi. Và lý do ở đây là gì ạ? Cái dữ liệu về quá khứ của cái sản phẩm DXY này thì ở trên sàn IC Market nó chỉ cung cấp ra đây là cái số ngày từ đây cho đến đây thôi ạ. Thế còn nếu như mà về xa hơn nữa ở quá khứ thì nó không có dữ liệu. Đấy, cho nên là trên sàn Forex thì có thể là những cái thông tin về chỉ số DXY nó không quá là nhiều. Tất nhiên tùy cái trường phái mà các bạn phân tích thôi. Với cá nhân tôi thì những cái dữ liệu như thế này đủ để cho tôi có thể sử dụng rồi.
Tuy nhiên cũng có những các bạn ấy thì các bạn phân tích thị trường theo cái trường phái khác thì các bạn sẽ cần nhiều hơn những cái dữ liệu của quá khứ để các bạn đánh giá thị trường. Một nơi để các bạn có thể theo dõi khá là đầy đủ cũng như là nhiều dữ liệu thông tin về cái sản phẩm chỉ số DXY này, đó là TradingView. Đó thì trên TradingView các bạn vào giúp tôi cái phần biểu đồ và trong cái phần các cái sản phẩm ấy thì các bạn tìm ở đó cái chữ DXY đây ạ. Đấy, nó sẽ có rất là nhiều những cái chỉ số DXY như thế này. Và đây là cái thông tin về cái chỉ số sức mạnh của đồng đô la ở những cái sàn khác nhau. Đấy, thì các bạn chọn đến cái sàn nào cũng được nhé. Và ở đây thì các bạn sẽ thấy được là chúng ta có khá là nhiều những cái dữ liệu ở trong quá khứ. Đó, thì chỉ trong trường hợp các bạn muốn cần những cái dữ liệu trong quá khứ đó để hỗ trợ cho cái việc đánh giá xu hướng của hiện tại thì các bạn sẽ có thể dùng được tốt hơn so với việc là các bạn sử dụng trực tiếp cái thông tin chỉ số DXY này trên cái sàn giao dịch Forex. Và để theo dõi thông tin về cái chỉ số DXY này thì các bạn cũng cần phải theo dõi thêm những cái trang cung cấp các cái lịch kinh tế, ví dụ như là Forex Factory hoặc là investing.com. Đối với Forex Factory chẳng hạn, vào trong cái phần này rồi thì các bạn tìm đến cái mục filter này. Ở đây thì các bạn có thể tìm kiếm những cái tin tức với cái mức độ mạnh yếu khác nhau và cái mức màu đỏ này là cái mức mạnh nhất. Thì chủ yếu là chúng ta sẽ quan tâm đến những cái tin tức có cái biểu thị ở đây là màu đỏ, tức là những cái tin tức mạnh thôi. Và cái phần bên này thì các bạn thấy là chúng ta có thể chọn nhiều những cái đồng tiền khác nhau. Ý ở đây là gì ạ? Chúng ta sẽ có thể tìm hiểu nhiều những cái tin tức liên quan đến các cái đồng tiền khác nhau. Nhưng mà ở đây thì tôi chỉ muốn quan tâm đến tin tức với cái đồng đô la. Thế thì tôi sẽ bỏ hết tất cả ở đây này. Đấy, sau đó tôi chọn đến cái USD. Rồi bước tiếp theo, sau khi đã lựa chọn xong cái phần filter này rồi, tôi bấm chọn vào Apply Filter. Lúc đó thì ở đây tôi sẽ lọc ra được những cái tin tức là tin tức mạnh. Và những cái tin tức đó nó chỉ ảnh hưởng đến cái đồng tiền mà tôi lựa chọn mà thôi. Đó thì trong quá trình giao dịch các bạn sẽ thấy được là ở những cái thời điểm có những cái tin tức này ra thì những cái sản phẩm liên quan đến cái đồng đô la nó sẽ có cái sự biến động khá là mạnh. Và đương nhiên DXY nó cũng sẽ bị ảnh hưởng khi các cái tin tức này được phát hành. Một số những cái tiết thực chiến cũng như là những cái lưu ý khi các bạn sử dụng cái chỉ số DXY này. Thì ở đây khi các bạn sử dụng cái chỉ báo DXY này thì các bạn hãy xem nó như là một cái công cụ hỗ trợ, một cái chỉ báo mang cái tính chất định hướng. Các bạn hãy kiểm tra xu hướng của DXY trước khi đặt các lệnh giao dịch, đặc biệt là trong trường hợp các bạn giao dịch dài ngày. Các bạn giao dịch theo phong cách swing trading hoặc là position trading thì các bạn hãy quan tâm nhiều hơn đến cái chỉ số này. Và sau khi các bạn đã phân tích kỹ thuật với cái chỉ số DXY này thì các bạn sẽ kết hợp thêm phân tích kỹ thuật với các cái cặp tiền mà các bạn muốn giao dịch. Và kết hợp những cái thông tin này lại với nhau thì chúng ta sẽ có được đầy đủ hơn những cái thông tin cũng như là có những cái tín hiệu với cái độ tin cậy cao. Nên tránh giao dịch ngược xu hướng DXY trừ khi có tín hiệu xác nhận. Và một cái điều cũng đặc biệt nên lưu ý đó là một cái sản phẩm có cái đồng đô la này nó sẽ không hoàn toàn cùng hoặc là ngược xu hướng với cái chỉ số DXY. Ở trên màn hình này thì các bạn có thể quan sát thấy một cái đoạn biểu đồ của cái cặp sản phẩm euro đô la và cái sản phẩm DXY. Ở bên phải đây là DXY, còn bên trái này là euro đô la. Thế thì nhìn vào đây các bạn sẽ thấy được là cái biểu đồ của hai cái sản phẩm này nó gần như là ngược nhau. Một trong những cái lý do của cái điều này đó là trong cái tỷ trọng để tính cái chỉ số DXY này thì cái đồng euro nó chiếm một cái tỷ trọng là lớn nhất so với những cái đồng tiền còn lại. Đấy, nó tận xấp xỉ 58% cơ. Đấy thì đối với những cái sản phẩm có mặt cái đồng đô la này thì cái cặp sản phẩm euro đô la nó có một cái mối tương quan rõ ràng nhất với cái chỉ số này. Thế còn nếu như các bạn theo dõi thêm một số những cái sản phẩm khác, chẳng hạn như ở đây chúng ta sẽ mở sang cái cặp sản phẩm đó là GBP USD. Đấy, thì các bạn thấy là cái dạng biểu đồ nó cũng đã khác rồi. Đây nhé, nó khác so với cái sản phẩm euro đô la này, đúng không ạ? Đó. Sản phẩm USD CHF thì ở đây cái đồng đô la nó là cái đồng đứng trước. Đó thì các bạn cũng thấy được là cái dạng biểu đồ của nó cũng khác tương đối so với cái biểu đồ của cái USD Index. Tuy nhiên thì nó cũng đang trong một cái xu hướng giảm. Với cái cặp sản phẩm USD JPY thì trong cái xu hướng lớn thì nó cũng đang là một cái xu hướng giảm. Tuy nhiên cái dạng biểu đồ của nó cũng khác khá là nhiều so với cái biểu đồ của DXY. Đấy thì một số những cái sản phẩm khác như là USD CAD hay là AUD USD thì cái dạng biểu đồ của nó cũng tương tự như vậy để các bạn có thể đánh giá. Thế thì nhìn vào đây thì các bạn sẽ thấy được là một cái sản phẩm có cái đồng đô la nó đứng trước và cái cặp sản phẩm có cái đồng đô la nó đứng sau thì cái xu hướng của nó cũng tương đối là ngược nhau. Tuy nhiên dạng biểu đồ của nó hoàn toàn có thể là khác nhau. Thành ra là gì ạ? Một cái lời khuyên ở đây đó là trong trường hợp các bạn giao dịch cái cặp sản phẩm euro đô la
Đấy, thì các bạn sẽ quan tâm nhiều hơn đến cái chỉ số DXY. Đối với những cái sản phẩm khác thì cái chỉ số DXY nó mang tính chất tham khảo nhiều hơn. Đặc biệt nếu như mà các bạn quan tâm đến cái sản phẩm vàng chẳng hạn. Thế thì trong rất là nhiều những cái trường hợp nhá, thì cái cặp sản phẩm vàng này nó hoàn toàn có thể di chuyển cùng chiều với cái chỉ số DXY. Mặc dù sản phẩm vàng ở đây thì nó được viết là gì ạ? XAU USD, tức là cái USD này nó đứng sau. Đấy, thì đáng lẽ ra USD nó đứng sau thì USD nó giảm thì cái sản phẩm này nó phải tăng, đúng không ạ? Nhưng có rất là nhiều những cái trường hợp cả hai đều giảm hoặc là cả hai đều tăng. Và để phân tích đánh giá được cái sản phẩm DXY này thì các bạn cũng hoàn toàn có thể sử dụng những cái chiến lược phân tích giống như những cái sản phẩm khác. Đấy, các bạn có thể sử dụng cái chiến lược phân tích đó là sử dụng các cái đường MA hoặc là kết hợp các cái đường trendline với MACD, với RSI, vân vân. Nói chung là chúng ta coi nó như là những cái sản phẩm forex khác rồi ạ. Tuy nhiên, ở đây là những cái thông số tham khảo để từ đó chúng ta có thể giao dịch nhiều những cái sản phẩm khác nữa. Đó thì trên đây là một số thông tin liên quan đến cái chỉ số DXY. Hy vọng rằng những cái thông tin này hữu ích cho các bạn. Trong quá trình tìm hiểu, nếu như có gì thắc mắc, các bạn có thể để lại bình luận ở bên dưới video. Team sẽ hỗ trợ và trả lời các bạn trong thời gian sớm nhất. Trước khi rời đi, các bạn đừng quên cho video một like cũng như là bấm vào nút đăng ký để có thể cập nhật những cái thông tin mới nhất khi mà kênh phát hành.